Mình xin hướng dẫn cho các bạn cách làm một chiếc máy bơm bong bóng. Để làm chiếc máy bơm bong bóng, chúng ta cần có một motor ôm áp 12V nội sơi, một pin 2S 7,4V, một công tắc on off, một đoạn ống nhựa, một đoạn ống nước phay 90. Nào chúng ta cùng làm nha.